Đại chúng thân mến, trong cuộc đời này, có những đoạn đường chúng ta đi qua mà dù có cố gắng đến mấy, ta vẫn không biết mình phải bước về đâu, không biết mình đang tìm kiếm điều gì, không biết tương lai mình sẽ trôi về hướng sáng hay chìm vào một miền tối tăm chưa có lời giải. Chính trong những giờ phút lạc lối ấy, tâm ta yếu mềm nhất, những nỗi sợ sâu thẳm nhất trỗi dậy và những dự định từng tưởng như vững chắc lại trở thành những mảnh vụn rơi xuống dưới chân mình. Nhiều người trong đại chúng từng trải qua những đêm dài, mở mắt nhìn trần nhà, không ngủ được, không thể bấu víu vào một điểm tựa nào đủ vững. Nhiều người từng muốn buông bỏ tất cả vì không còn biết mình phải đi về đâu nữa. Và chính lúc ấy, trong sự chông chênh của kiếp người, Địa Tạng Vương Bồ Tát xuất hiện như một ánh đèn vô hình nhưng cực kỳ mạnh mẽ. Một ánh sáng không phải rực rỡ chói lòa, mà là ánh sáng âm thầm, bền bỉ, nâng đỡ từng bước chân lạc loài của chúng sinh. Địa Tạng không đòi ta phải hoàn hảo, cũng không đòi ta phải mạnh mẽ. Ngài chỉ cần ta dám đứng dậy, Ngài chỉ cần ta chịu bước đi. Ngài chỉ cần ta tin rằng, dù mình đang đứng trong bóng đêm, nhưng không có bóng đêm nào làm khó được người biết nương tựa vào Địa Tạng. Đại chúng thương mến, trước khi đi vào phần giảng, tôi mời quý vị, những ai cảm thấy bài pháp này đang chạm vào tâm mình, đang soi dọi một góc khuất nào đó trong đời sống, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi bài pháp, mỗi hơi thở bình yên, mỗi lời nhắc tâm hiền lành sẽ đến với quý vị đúng lúc quý vị cần. Chúng ta cùng nhau nương tựa nơi Tam Bảo, nương tựa nơi ánh sáng Địa Tạng, để hành trình tâm linh của mỗi người được nhẹ hơn, sáng hơn và vững chãi hơn từng ngày. Khi tâm mờ mịt, trước hết hãy dừng lại và lắng nghe chính mình. Đại chúng thân mến, điều đầu tiên Địa Tạng dạy chúng ta khi không biết đi đâu, không phải là đi ngay lập tức, cũng không phải là tìm một hướng mới, càng không phải liều lĩnh bước vào một con đường chưa rõ. Địa Tạng dạy chúng ta một điều vô cùng đơn giản, nhưng nhiều người cả đời không làm được, dừng lại. Vì càng hoảng loạn mà bước, ta càng đi vào ngõ cụt, càng sợ hãi mà chạy, ta càng chạy vào nơi nguy hiểm hơn. Nhưng khi ta biết dừng lại, hơi thở trở về, trái tim trở về, chánh niệm trở về, thì cả thế giới chung quanh ta bắt đầu chuyển động nhẹ nhàng theo một nhịp khác, nhịp của an lạc. Địa Tạng dạy chúng ta dừng lại không phải để trốn chạy, mà để nhìn sâu vào trong tâm. Bởi vì gốc của mọi lạc lối không nằm ở ngoại cảnh, mà nằm ở nội tâm. Chúng ta không biết đi đâu không phải vì đời tối, mà vì tâm ta chưa sáng. Tâm sáng thì đi đâu cũng là đường, tâm tối thì đứng yên cũng thấy lạc. Khi ta dừng lại và lắng nghe chính mình, ta sẽ thấy rất rõ những đau khổ ta đang mang, phần lớn không phải do hoàn cảnh tạo nên, mà do tâm ta chưa học được cách nhìn đúng. Ta sợ hãi vì ta phóng đại điều chưa xảy ra, ta lo lắng vì ta ôm giữ điều đã qua. Ta tuyệt vọng vì ta quên mất rằng mình còn rất nhiều nhân duyên tốt đẹp chưa kịp nở hoa. Địa Tạng dạy ta nhìn lại sự thật, nỗi khổ lớn nhất không phải là không có đường đi, mà là không có sự bình an để nhìn thấy đường. Cho nên, khi đại chúng đang đứng trong sự mờ mịt, khi mọi lối đi như bị che phủ, tôi mời đại chúng đặt tay lên ngực mình, thở thật nhẹ và lắng nghe từng chuyển động nhỏ của trái tim. Đó là tiếng gọi trở về. Đó là bước đầu tiên để tìm lại con đường. Khi tâm tối tăm, hãy thắp sáng lời nguyện của Địa Tạng. Đại chúng thân mến, sau khi ta dừng lại, hít thở và nhìn sâu vào nội tâm, bước tiếp theo trên con đường mà Địa Tạng dẫn dắt không phải là nhìn ra ngoài để tìm ánh sáng, mà là thắp sáng ngọn đèn ngay trong lòng mình. Ngọn đèn ấy chính là lời nguyện vô lượng mà Ngài đã phát, địa ngục vị không, thệ bất thành Phật. Đây không phải là một lời nói để nghe qua cho hay, mà là một ánh sáng vĩnh hằng soi thẳng vào tim mỗi chúng sinh đang băng qua địa ngục của riêng mình. Lời nguyện ấy nhắc nhở chúng ta rằng, cho dù địa ngục bên ngoài có tối tăm thế nào, cho dù cuộc đời có tràn đầy thử thách và đau khổ, vẫn luôn có một con đường để bước, một bàn tay để nương tựa, một tấm lòng để an trú. Đại chúng hãy nghĩ về chính mình. Có bao giờ ta cảm thấy tuyệt vọng đến mức không còn niềm tin vào bản thân, không còn hy vọng vào người khác và không còn biết tương lai sẽ ra sao? Chính trong những giây phút ấy, nếu chúng ta biết niệm đến lời nguyện của Địa Tạng, chúng ta sẽ thấy một sức mạnh âm thầm nhưng vững chắc trỗi dậy trong tim. Nó không làm ta vội vã, không khiến ta nóng nảy, mà nhẹ nhàng xoa dịu nỗi lo, bình ổn tâm thức, khiến ta biết rằng dẫu mọi thứ xung quanh có hỗn loạn, bên trong mình vẫn có một ngọn lửa nhỏ, bền bỉ, dẫn ta bước đi. Điều kỳ diệu nhất là khi đại chúng thắp sáng ngọn lửa ấy, mọi bước đi dù nhỏ cũng trở thành hướng đi đúng. Một bước đi theo từ bi, một bước đi theo nhẫn nhục,
một bước đi trong chánh niệm, tất cả đều là ánh sáng dẫn đường, và tất cả đều là cách để chúng ta không lạc lối nữa. Không có ánh sáng nào mạnh mẽ hơn ánh sáng của một lời nguyện bền bỉ. Chính nhờ lời nguyện ấy, những trái tim lạc hướng tìm thấy hy vọng, những tâm hồn rối bời tìm thấy sự tĩnh lặng, và những bước chân chông chênh tìm thấy điểm tựa vững chắc. Vì vậy, đại chúng, khi quý vị cảm thấy mờ mịt và không biết đi đâu, xin hãy ghi nhớ lời nguyện ấy trong tâm. Hãy thắp sáng nó bằng chính chánh niệm của mình, bằng sự kiên nhẫn, bằng lòng tin không bỏ cuộc. Hãy để ngọn lửa ấy soi sáng từng ngóc ngách tối tăm trong tâm, và từng bước chân lạc loài sẽ tìm thấy hướng đi. Đây chính là cách Địa Tạng dạy chúng ta không bỏ cuộc, không bỏ mình, không bỏ ai, và đi theo ánh sáng của đại nguyện mà Ngài để lại. Khi không biết đi đâu, hãy đi về hướng thiện. Đại chúng thân mến, sau khi đã dừng lại và thắp sáng ngọn lửa, lời nguyện trong tâm, bước đi tiếp theo trên con đường mà Địa Tạng dẫn dắt chính là hướng thiện. Trong đời sống, đôi khi ta đứng giữa vô số lựa chọn, mỗi ngã rẽ dường như đều mờ mịt, và tâm trí chúng ta bị phân tán bởi sợ hãi, lo âu và tham vọng. Nhưng Địa Tạng dạy rằng, khi chưa biết phải đi đâu, thì bước chân đầu tiên nên hướng về thiện. Thiện không phải là một khái niệm trừu tượng, mà là một kim chỉ nam thực hành, là hướng đi giúp tâm trở nên sáng, giúp ta nhận ra sự đúng đắn giữa mê lầm, và giúp từng bước chân trên hành trình tâm linh trở nên vững chãi. Mỗi hành động thiện nhỏ, dù chỉ là một nụ cười, một lời nói nhẹ nhàng, một hành động giúp đỡ không ai biết, cũng đủ làm mềm hóa bóng tối trong lòng chúng ta. Đó chính là những ngọn đèn nhỏ soi sáng lối đi mà ta tưởng như không còn đường. Đại chúng hãy suy ngẫm, nhiều khi trong đời, chúng ta chần chừ vì không biết lựa chọn nào sẽ tốt nhất, không biết việc nào sẽ đem lại lợi ích, và không biết con đường nào sẽ dẫn ta ra khỏi khổ đau. Chính trong những lúc như vậy, hướng thiện là bước chân an toàn nhất. Vì khi ta làm điều thiện, chúng ta không chỉ lợi cho người khác, mà còn tự lợi cho chính tâm mình. Thiện hành là tấm gương soi cho trí tuệ, là phương tiện khiến ta nhận ra đâu là lối đi đúng, đâu là lối đi dẫn đến bế tắc. Địa Tạng dạy rằng nơi nào có thiện, nơi đó sẽ có ánh sáng, nơi nào có ánh sáng, nơi đó sẽ có con đường để bước đi. Bước chân theo thiện sẽ không bao giờ là bước đi uổng phí, vì dù chỉ là bước đi nhỏ. Nó cũng dần mở ra những chân trời mới, những cơ hội mới để tâm ta nhẹ nhàng hơn, an lạc hơn, và trí tuệ của ta sáng tỏ hơn từng ngày. Đại chúng hãy ghi nhớ rằng, bước theo Địa Tạng không phải lúc nào cũng cần đi nhanh, cũng không phải lúc nào cũng cần làm điều lớn lao. Một việc thiện nhỏ, một lời nói hiền lành, một nụ cười chân thành vào đúng thời điểm cũng đủ để tạo nên những nhân duyên dẫn ta ra khỏi bóng tối. Khi quý vị nhận ra sức mạnh của thiện hành, khi quý vị biết hướng chân về thiện trước khi làm bất cứ điều gì, thì mỗi bước đi trên con đường lạc lối sẽ trở thành bước đi trong trí tuệ và từ bi. Đi theo Địa Tạng là đi vào bên trong. Đại chúng thân mến, nhiều khi chúng ta tìm kiếm con đường lối đi trong cuộc đời, chúng ta nhìn ra ngoài. Tìm ở người này, tìm ở nơi khác, tìm trong cơ hội, tìm trong hoàn cảnh, tìm trong những lời khuyên, nhưng dường như càng tìm, con đường càng mờ, bước chân càng lạc. Địa Tạng dạy rằng, khi không biết đi đâu, con đường thật sự không nằm ở bên ngoài, mà nằm sâu trong nội tâm của mỗi chúng sinh. Bên trong mỗi chúng ta, nơi mà những nỗi sợ, những lo lắng, những khổ đau lâu ngày ẩn giấu, chính là bản đồ thật sự dẫn ta ra khỏi bóng tối. Chỉ khi chúng ta quay vào bên trong, đối diện với những bóng tối ấy bằng chánh niệm và lòng can đảm, chúng ta mới thấy rõ nơi nào là sai lầm, nơi nào là hướng đi đúng. Đi vào bên trong không có nghĩa là trốn khỏi đời, mà là đối diện chân thật với chính mình. Khi đại chúng lặng nhìn tâm, nhận ra những tham vọng hão huyền, những oán giận thầm kín, những ham muốn vô minh, ta sẽ thấy rằng mọi lạc lối chỉ là kết quả của việc ta chưa hiểu rõ bản thân. Địa Tạng dạy rằng, bước chân đầu tiên trên con đường giác ngộ là quay về, thở đều, lắng nghe từng nhịp chuyển của tâm, từng rung động trong trái tim, từng ý nghĩ xuất hiện và trôi đi mà không bám chấp. Khi ta làm được điều này, mọi lo âu, mọi sợ hãi, mọi bối rối đều được dịu lại, và một con đường mới, ánh sáng mới sẽ dần hiện ra trước mắt, dù ngoài kia bão tố vẫn chưa dừng. Đại chúng hãy ghi nhớ, bên trong mỗi chúng ta luôn có một nơi yên tĩnh, một ánh sáng không bao giờ tắt, một ngọn đèn vĩnh hằng mà chỉ cần ta biết lắng nghe, biết trân trọng, biết bước tới. Đi theo Địa Tạng là học cách bước vào chính mình, học cách đối diện mọi nỗi khổ, học cách thấu hiểu bản thân để mỗi bước đi ngoài đời thực không còn lạc lõng, không còn mù mịt, mà trở thành những bước chân tỉnh thức, tràn đầy từ bi và trí tuệ.
Khi không biết chọn gì, hãy chọn bình an. Đại chúng thân mến, trong cuộc đời, đôi khi chúng ta đứng trước quá nhiều lựa chọn, quá nhiều ngã rẽ, và tâm trí trở nên loạn động. Lúc ấy, nỗi sợ hãi, sự tham vọng và những mong cầu không rõ ràng khiến ta không thể quyết định, khiến ta rơi vào trạng thái mù mịt, không biết bước chân nào sẽ đúng. Địa Tạng dạy rằng, khi đứng trước những lựa chọn khó khăn ấy, điều quan trọng nhất là chọn bình an. Bình an không phải là trốn tránh thực tế, cũng không phải là nhún nhường hay nhu nhược. Bình an là khả năng giữ tâm không bị xáo trộn, là lựa chọn không làm tổn hại chính mình và người khác, là bước đi trong chánh niệm và trí tuệ. Khi tâm bình an, những con đường mờ mịt bên ngoài sẽ dần sáng tỏ và bước chân của ta sẽ tự nhiên đi đúng hướng. Bình an là tiêu chuẩn cho mọi quyết định. Nó giúp chúng ta phân biệt giữa những điều thực sự quan trọng và những điều hời hợt, giữa những con đường dẫn đến khổ đau và những con đường đưa đến giải thoát. Địa Tạng dạy rằng, khi chúng ta chọn bình an, ta không chỉ giữ gìn cho chính tâm mình, mà còn lan tỏa năng lượng dịu dàng, nâng đỡ những ai xung quanh đang lạc lõng, đang đau khổ. Một hành động nhỏ dựa trên bình an, một lời nói nhẹ nhàng phát xuất từ bình an, đều là những bước chân dẫn ta ra khỏi bóng tối của hỗn độn, dẫn ta về với ánh sáng của trí tuệ và từ bi. Đại chúng hãy nhớ rằng, bình an không chỉ là trạng thái bên ngoài, mà là sự an trú trong nội tâm. Khi ta biết dừng lại, biết quan sát, biết lựa chọn dựa trên bình an, mọi quyết định dù nhỏ hay lớn đều trở nên sáng tỏ. Đây chính là cách mà Địa Tạng dạy chúng ta đi qua những khoảnh khắc lạc lối trong đời. Bình an là kim chỉ nam, là con đường, là ánh sáng dẫn lối cho những bước chân chưa biết đi đâu. Nương vào giới định, tuệ, con đường Địa Tạng dẫn dắt. Đại chúng thân mến, khi đã dừng lại, thắp sáng ngọn đèn trong tâm và chọn bước chân về hướng thiện với bình an, bước tiếp theo trong hành trình theo Địa Tạng là nương vào giới, định và tuệ. Ba yếu tố này không phải là lý thuyết suông hay giáo điều cứng nhắc, chúng là nền tảng vững chắc để tâm trí không dao động. Để bước chân không lạc lối, để ánh sáng từ bi và trí tuệ tỏa sáng trong từng hành động và ý niệm của chúng ta. Giới là biên giới, mà qua đó chúng ta giữ gìn sự trong sạch, không để những hành động sai lầm hay lời nói tổn thương làm ô nhiễm tâm hồn. Định là sức mạnh tập trung, là năng lượng giúp tâm không bị xao động trước nghịch cảnh, trước những dòng cảm xúc cuồn cuộn và vọng tưởng kéo ta đi. Tuệ là ánh sáng trí tuệ, giúp ta nhận rõ bản chất sự vật, thấy đúng sai, thiện, ác, tốt, xấu, để từ đó bước chân đi trên con đường chính pháp không còn mờ mịt. Địa Tạng dạy rằng, khi đối diện với sự lạc lối, nếu chúng ta không nương vào giới, định và tuệ, bước chân sẽ dễ rơi vào mê lầm, sẽ dễ bị ngoại cảnh chi phối, sẽ dễ bị vọng tưởng và cảm xúc kéo đi. Nhưng khi biết nương tựa vào ba trụ cột này, dù bão tố có dữ dội, dù đời sống có thử thách ra sao, bước chân vẫn đi vững, tâm vẫn an, và ánh sáng của từ bi, trí tuệ vẫn không hề tắt. Đại chúng hãy suy ngẫm, nhiều khi những bước đi sai lầm không phải vì chúng ta thiếu quyết tâm, mà vì chúng ta thiếu giới, định và tuệ, thiếu nền tảng để tâm mình đứng vững trước mọi hỗn loạn và rối ren của đời sống. Đi theo Địa Tạng là học cách nương tựa vào ba trụ cột này trong mọi quyết định, trong mọi bước đi, trong mọi hành động và suy nghĩ. Khi giới giúp ta không làm tổn hại, định giúp ta đứng vững trong bão tố, tuệ giúp ta thấy rõ con đường, thì mọi bước chân dẫu đi trong bóng tối cũng không hề lạc. Mỗi bước chân theo ba trụ cột này đều là một bước đi tỉnh thức, mỗi bước đi đều làm tăng trưởng lòng từ bi và trí tuệ, và từng bước sẽ dẫn ta ra khỏi mê lầm, ra khỏi sợ hãi, ra khỏi lạc lõng. Khi lạc lối, hãy tin vào nhân duyên. Đại chúng thân mến, có những lúc chúng ta đứng trước cuộc đời, cảm giác mọi thứ rối bời, không còn dấu hiệu gì để bước đi, và ngay cả niềm tin cũng dường như vắng bóng. Trong những giây phút ấy, Địa Tạng dạy chúng ta một điều giản dị mà sâu sắc, hãy tin vào nhân duyên. Nhân duyên không phải là may rủi hay ngẫu nhiên, mà là trật tự tinh tế vận hành trong vũ trụ, là sự kết nối giữa mọi sự vật, mọi hành động, mọi suy nghĩ và chính bản thân chúng ta. Khi ta không biết đi đâu, nhân duyên là ánh sáng dẫn lối, là cầu nối giữa hiện tại và những khả năng tiềm ẩn chưa hiện ra. Nhân duyên giúp chúng ta nhận ra rằng mọi sự gặp gỡ, mọi hoàn cảnh, mọi khó khăn đều có mục đích để ta học, để ta trưởng thành, để ta thấu hiểu và để ta tìm lại con đường tâm linh đúng đắn. Đi theo Địa Tạng là học cách tôn trọng và thấu hiểu nhân duyên, dù chúng ta không hiểu hết lý do ngay lúc này. Một mối duyên xuất hiện trong đời có thể khiến ta đau khổ, nhưng cũng chính nó mở ra cánh cửa cho lòng từ bi, cho trí tuệ
và cho sự tỉnh thức. Một khó khăn tưởng như vô tận, nếu được nhìn qua lăng kính nhân duyên, sẽ trở thành bài học vô giá, trở thành ánh sáng soi đường cho những bước chân lạc lõng. Đại chúng hãy ghi nhớ, không có sự kiện nào xảy ra một cách vô nghĩa, không có ai xuất hiện trong đời ta mà không mang theo bài học, không mang theo nhân duyên, dù nhỏ hay lớn, dù dễ chịu hay đau đớn. Khi đại chúng biết tin vào nhân duyên, lòng không còn vội vàng, tâm không còn xao động, và bước chân dẫu chưa rõ đường đi vẫn cảm nhận được hướng đi chính. Đi theo Địa Tạng là học cách từ bi với mọi nhân duyên, biết rằng mọi người, mọi cảnh vật đều là thầy, đều là dẫn dắt, và chính nhờ những nhân duyên ấy, ta mới tìm được lối đi giữa đời lạc lõng. Niềm tin vào nhân duyên không chỉ là sự an ủi, mà là sức mạnh giúp ta bước qua những bóng tối, vượt qua những ngã rẽ khó khăn và bước vững trên con đường tâm linh. Khi mỏi mệt, hãy trao gửi nỗi đau và buông bỏ. Đại chúng thân mến, trong cuộc đời, có những lúc chúng ta cảm thấy mệt mỏi đến mức không còn sức lực để bước tiếp, lòng nặng trĩu với những lo lắng, oán giận, tổn thương hay thất vọng về chính mình và người khác. Trong những giây phút như vậy, Địa Tạng dạy rằng hãy học cách buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ trách nhiệm, không có nghĩa là thờ ơ hay hèn nhát. Buông bỏ là nhận diện nỗi đau, thấu hiểu nguồn gốc của nó và trao gửi nỗi đau ấy cho ánh sáng từ bi mà Địa Tạng mang đến. Khi đại chúng biết buông bỏ, tâm sẽ nhẹ hơn, bước chân sẽ vững hơn và đôi mắt sẽ nhìn đời rõ hơn, không bị che phủ bởi u sầu hay hận thù. Bởi lẽ, tất cả những gì chúng ta níu giữ một cách bám chấp đều chỉ làm tâm thêm nặng nề và làm mờ đi con đường dẫn tới giác ngộ. Đi theo Địa Tạng là học cách trao gửi nỗi đau cho lòng từ bi để nó được chuyển hóa thành năng lượng sáng suốt, giúp ta bước tiếp mà không còn mang theo gánh nặng của quá khứ. Khi ta buông bỏ oán hận, ta không chỉ giải thoát chính mình mà còn không làm tổn thương người khác, không gieo nhân xấu thêm vào thế gian. Đó là cách để tâm trở nên trong sáng, để bước chân đi theo ánh sáng Địa Tạng không còn bị vướng mắc bởi bóng tối của quá khứ và để mọi bước đi trở nên nhẹ nhàng nhưng chắc chắn. Đại chúng hãy nhớ rằng buông bỏ không phải là sự yếu đuối mà là sức mạnh của trí tuệ và từ bi. Chỉ khi chúng ta biết buông bỏ, chúng ta mới thấy rõ con đường phía trước, mới thấy những cơ hội tốt đẹp, mới cảm nhận được niềm an lạc mà lâu nay tưởng chừng như xa vời. Bước chân theo Địa Tạng là học cách buông bỏ mọi phiền não, để tâm hồn được tự do, để bước đi được nhẹ nhàng và để mỗi ngày sống trở thành một ngày chan hòa từ bi và trí tuệ. Khi cảm thấy cô đơn, hãy nương tựa nơi Địa Tạng. Đại chúng thân mến, trong cuộc đời này, mỗi chúng ta đều có lúc cảm thấy cô đơn, lạc lõng giữa dòng đời hối hả, như thể không ai hiểu, không ai đồng hành và không ai chia sẻ. Những lúc ấy, tâm trở nên trống trải, nỗi cô đơn trỗi dậy làm trái tim run rẩy và đôi chân như muốn ngừng lại giữa đường. Địa Tạng dạy rằng, khi không biết đi đâu, hãy nương tựa nơi Ngài. Ngài không chỉ là hình ảnh tôn nghiêm trên tòa sen, không chỉ là biểu tượng trên bàn thờ, mà là ánh sáng từ bi vô hình, là chỗ dựa vững chắc trong lòng mỗi chúng sinh. Là nơi mà tâm ta có thể dừng lại để hồi sức, để tĩnh lặng và để được ủi an. Đi theo Địa Tạng không có nghĩa là chạy trốn thực tại hay trốn tránh nỗi cô đơn, mà là học cách biết rằng dù cô đơn, ta không hề đơn độc. Khi ta nương tựa nơi Địa Tạng, từng bước chân trở nên vững, từng hơi thở trở nên an nhiên, và trái tim biết rằng có một sức mạnh vô hình đang dẫn lối, đang nâng đỡ từng bước đi. Ngài dạy chúng ta rằng, sự cô đơn chỉ là cảm nhận tạm thời, còn ánh sáng từ bi luôn tồn tại, và bất kỳ lúc nào ta biết quay về, biết lắng nghe, biết tin tưởng, thì ta sẽ thấy mình luôn được đồng hành, luôn được che chở. Đại chúng hãy chiêm nghiệm, nhiều khi cô đơn không phải là sự thiếu người bên cạnh, mà là tâm chưa biết nương tựa. Khi nương tựa nơi Địa Tạng, chúng ta tìm thấy sự đồng hành vĩnh hằng, không bị giới hạn bởi không gian hay thời gian. Ngài dẫn chúng ta đi qua bóng tối của cô đơn bằng lòng từ bi, bằng sự kiên nhẫn và bằng trí tuệ vô biên, để từng bước chân trở thành sự kết nối với cuộc sống, với nhân duyên và với chính bản thân mình. Đi theo Địa Tạng là học cách biết nương tựa để không còn cô đơn, để từng bước chân trên hành trình lạc lối trở thành bước chân tỉnh thức, đầy an lạc và từ bi. Khi lạc lõng giữa đời, hãy đi theo ánh sáng từ bi của Địa Tạng. Đại chúng thân mến, sau tất cả những dừng lại, thắp sáng, chọn thiện, nương vào giới định, tuệ, tin vào nhân duyên, buông bỏ phiền não và nương tựa nơi ánh sáng từ bi, chúng ta đến với bài học cuối cùng. Khi không biết đi đâu, hãy đi theo ánh sáng từ bi của Địa Tạng. Cuộc đời có thể đầy rẫy những biến động, những khổ đau,
những thử thách khiến tâm trí ta mệt mỏi, lạc lõng và bế tắc. Nhưng Địa Tạng dạy rằng, nơi nào có từ bi, nơi đó luôn có ánh sáng, nơi đó luôn có lối đi. Ánh sáng từ bi không phải là thứ lung linh bên ngoài, mà là sự hiện hữu trong lòng mỗi chúng sinh, là hơi thở của tâm, là nhịp đập của trái tim tỉnh thức, là sức mạnh giúp ta đi qua mọi bóng tối mà không bị vấp ngã. Đi theo Địa Tạng là học cách cho đi mà không bám chấp, yêu thương mà không điều kiện, giúp đỡ mà không mong cầu báo đáp. Khi ta sống với ánh sáng từ bi ấy, mọi bước chân dù nhỏ cũng là bước chân dẫn lối cho chính mình và cho người khác. Khi ta nhìn đời bằng con mắt từ bi, mọi người xung quanh dù gây tổn thương hay hại ta cũng trở thành thầy, trở thành nhân duyên để ta thực hành từ bi, kiên nhẫn, nhẫn nhục và trí tuệ. Không còn sự lạc lõng, không còn nỗi sợ, không còn bóng tối trong tâm, vì ánh sáng từ bi đã chiếu rọi từng góc nhỏ nhất trong lòng. Mỗi bước đi theo ánh sáng ấy đều là bước đi đúng hướng, là bước đi mang lại bình an, an lạc và giác ngộ. Đại chúng hãy ghi nhớ, không cần biết đường dài hay ngắn, không cần biết chông gai hay bằng phẳng, miễn là bước chân đi theo từ bi và ánh sáng của Địa Tạng, thì dù bước chậm, bước trễ, cũng là bước đi đúng đích. Đây là con đường duy nhất mà bất cứ ai lạc lối, mệt mỏi hay hoang mang đều có thể nương tựa để tìm lại chính mình, để bước đi với an nhiên, để sống với trí tuệ và từ bi. Chính nơi ánh sáng ấy, tâm được thanh thản, trí tuệ sáng tỏ và bước chân trở nên vững chãi, không còn chênh vênh giữa đời. Đại chúng thân mến, nếu lời pháp này đã chạm đến trái tim quý vị, nếu ánh sáng từ bi của Địa Tạng đã khiến lòng quý vị bình an hơn, xin hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Đăng ký để từng lời dạy, từng hơi thở pháp, từng bước chân tỉnh thức sẽ đến với quý vị mỗi ngày. Để không ai phải lạc lõng, để mỗi tâm hồn tìm thấy ánh sáng, để hành trình đi theo Địa Tạng trở thành con đường an lạc, trí tuệ và từ bi trọn vẹn. Hãy để mỗi bước chân của chúng ta là bước chân tỉnh thức, là nhịp sống hòa điệu với ánh sáng của nhân duyên, từ bi và trí tuệ, để không còn ai phải hỏi tôi đi đâu nữa, vì chúng ta đã biết, đi theo Địa Tạng, đi theo ánh sáng từ bi là đi đúng con đường, dù bất cứ lúc nào, dù bất cứ nơi đâu.